Bác sĩ Nguyễn Thị Kim Hưng. Trước hết thì tôi hết sức cảm ơn thầy chủ trì cũng như là ban tổ chức đã mời tôi đến chia sẻ cái buổi ngày hôm nay. Và tôi cũng hết sức khâm phục là ban tổ chức đã tổ chức được một cái khóa học rất là hữu ích cho các bạn trẻ. Và chủ đề của tôi là ăn khôn sống khỏe. Xin cảm ơn thầy. Đó là chủ đề chúng ta sẽ trao đổi hôm nay. Như chúng ta biết là các cái bệnh mà gây chết người hàng đầu hiện tại trên thế giới đó là các bệnh lý về tim mạch. Hồi tôi học y khoa cách đây 30-40 năm á, thì phải sau 40-50 tuổi người ta mới bị chết về bệnh tim. Nhưng bây giờ ngay cả những bạn rất là trẻ, thanh niên, các doanh nghiệp đang làm ăn có thể là ra đi một cách đột ngột, phải không ạ? Và trước đây cái bệnh lý ung thư là bệnh lý vô cùng hiếm gặp, thì bây giờ có lẽ tất cả chúng ta ai cũng biết, gia đình nào cũng có. Tiểu đường cũng ngày càng gia tăng. Và tất cả những cái đó thì nó liên quan đến cái lối sống của chúng ta. Như vậy thì Hội Dinh dưỡng có một cái khẩu hiệu ăn khôn sống khỏe. Và tôi nghĩ ăn chay chính là phù hợp nhất với cái cách ăn uống mà đối với con người. Và sức khỏe theo định nghĩa của Tổ chức Y tế Thế giới đó là một cái sự thoải mái hoàn toàn, không những về thể xác mà còn về mặt tâm trí, tức là cách chúng ta suy nghĩ như thế nào, phải không ạ? Rồi về mặt xã hội, tức là mối quan hệ của chúng ta với mọi người, với vạn vật xung quanh, với cộng đồng. Và về mặt tâm linh, chứ không phải chỉ không có bệnh tật hay tàn tật. Và các bạn có may mắn mặc dù là còn rất trẻ tuổi nhưng đã tiếp cận với khái niệm tâm linh. Trong khi ở xã hội bây giờ người ta còn chưa hiểu tâm linh là gì. Tâm linh thực chất ta là ai, bản chất của ta là gì, và ta có mặt ở đây để làm gì, rồi ta đi về đâu. Về mặt thể chất đó, thì trong khoa học người ta thấy có 3 cái yếu tố quyết định đến cái sức khỏe thể chất. Đó là ăn uống, nghỉ ngơi, vận động. Và gần đây người ta quan tâm đến cái chuyện khử độc. Bởi vì môi trường sống của chúng ta bây giờ quá độc hại. Không khí nhiễm độc, nước nhiễm độc, đất đai nhiễm độc, thực phẩm nhiễm độc. Và chúng ta sẽ chia sẻ cái vấn đề ăn uống. Và đây là một cái câu của Einstein: không gì đem lại lợi ích cho sức khỏe con người cũng như là sự sinh tồn trên trái đất này bằng việc chuyển sang một chế độ ăn chay. Và chúng ta biết Einstein là nhà khoa học vĩ đại nhất của thế kỷ này. Tức là ở góc độ khoa học ông đã nhận thấy ăn chay hỗ trợ tốt cho sức khỏe, cho môi trường. Và như chúng ta thấy sức khỏe của chúng ta không thể tách rời được đối với vấn đề đạo đức, đối với vấn đề tâm linh như định nghĩa của Tổ chức Y tế Thế giới. Và đây cũng là câu của Einstein: khoa học không có tâm linh thì mù quáng. Chúng ta thấy khoa học tạo nên rất nhiều của cải vật chất, chinh phục thiên nhiên, nhưng mà ngược lại đem đến sự cạn kiệt mọi tài nguyên, dẫn đến ô nhiễm môi trường, sự sa đọa về đạo đức, gia tăng tội phạm, đổ vỡ gia đình. Như vậy là rất là mù quáng. Chúng ta tìm kiếm những giá trị vật chất nhưng lại dẫn đến những sự nguy hiểm, đến sự tồn vong. Nhưng mà ngược lại tâm linh không có khoa học thì què quặt. Do vậy mà chúng tôi thấy quý thầy ở đây rất là sáng suốt khi chúng ta kết hợp cả góc độ tâm linh và khoa học. Như vậy thì ăn chay nó hỗ trợ cho chúng ta nhiều phương diện. Và có rất nhiều các cái phương pháp ăn chay khác nhau. Chúng ta không cần đi sâu vào. Có những phương pháp ăn chay là chỉ hoàn toàn ăn thực vật, thậm chí không uống sữa, ăn mật ong. Có những phương pháp ăn chay có thể dùng sữa hoặc dùng trứng, hoặc thậm chí người ta còn dùng cả cá nữa, phải không ạ? Nhưng mà ăn chay thực sự nghĩa là chế độ ăn dựa trên thực vật. Về phương diện bảo vệ môi trường thì lát nữa thầy Thọ Nhân sẽ trình bày với chúng ta rất là chi tiết. Có lẽ là tôi chỉ lướt qua. Về vấn đề môi trường, chúng ta biết là nếu chúng ta ăn chay thì cái thời gian mà xăng có thể đủ dùng cho chúng ta là 260 năm. Còn nếu chúng ta dùng thịt làm thực phẩm thì cái thời gian bảo tồn xăng chỉ còn 13 năm. Và nếu chúng ta cứ đánh bắt cá như hiện tại, trong vòng 30 năm nữa tất cả các nguồn cá là cạn kiệt. Không những các nguồn cá cạn kiệt, ngay bây giờ Mỹ với cái điều kiện bảo vệ sông ngòi tốt hơn chúng ta, người ta thấy không một con cá nào mà không bị nhiễm độc. Người ta tìm một con cá để mà nghiên cứu không có hóa chất cũng không thể kiếm được trong thời điểm hiện tại.
Và các nhà khoa học cũng đã đúc kết lại cái ngành công nghiệp sản xuất thịt trên thế giới đã thúc đẩy nhiều sự thải ra những cái chất ga mà gây nên cái nóng, cái bầu khí hậu của chúng ta lớn hơn tất cả các phương tiện giao thông cộng lại. Những cái phương tiện đường bộ, đường thủy, đường hàng không. Lâu nay chúng ta chỉ nghĩ các phương tiện giao thông là nguyên nhân nghiêm trọng gây cái hiệu ứng nhà kính, thì bây giờ người ta thấy rằng chính là cái công nghệ chăn nuôi lại gây nhiều hơn, tạo nên nhiều khí thải hơn tất cả các phương tiện vận chuyển trên thế giới này cộng lại. Và Ủy ban Bảo vệ Môi trường cũng đã có cái báo cáo về cái mảng khuất kéo dài của kỹ nghệ chăn nuôi, bởi vì kỹ nghệ này rất nhiều tỷ đô và rất hùng mạnh, cho nên một thời gian dài người ta chưa thể công bố. Nhưng đến năm 2007, trước cái tình hình biến đổi khí hậu nghiêm trọng, người ta buộc phải công bố là nếu như mỗi người Mỹ chịu thay thế ăn rau quả thay vì thịt gà một bữa trong tuần thôi, thì cái lượng mà chất thải gây hiệu ứng nhà kính tương đương với nửa triệu xe hơi được nhấc ra khỏi đường phố. Và cái vấn đề công nghiệp thịt đó là chịu trách nhiệm đứng thứ nhì hoặc thứ ba về các nhân tố đóng góp cho các vấn đề môi trường cực kỳ nghiêm trọng từ địa phương đến toàn cầu. Phân động vật thải ra là nguyên nhân dẫn đến những cơn mưa axit làm trụi rừng, hủy diệt các rừng, và đương nhiên nó gây tác động đến bầu khí quyển, đến sức khỏe của chúng ta. Bây giờ thành phố Hồ Chí Minh chúng ta ra đường thấy ai cũng phải bịt mặt hết. Cách đây 10 năm chuyện này không có, không ạ? Là các em có thể thấy là cái môi trường của chúng ta và cái phân động vật là một cái nguyên nhân nghiêm trọng thải ra. Ở Mỹ người ta tính là cái chất thải của động vật gấp 130 lần chất thải của con người ra môi trường. Đó là nguyên nhân gây ô nhiễm tất cả các nguồn nước, các bầu không khí. Và khi ăn thức ăn động vật, chúng ta phải sử dụng rất nhiều đất đai để trồng trọt các loại lương thực cho các loại thú, các loại động vật, cung cấp thịt cho người. Cùng một mẫu đất thì cái lượng chất đạm mà do thực vật cung cấp gấp 10 lần thịt. Do vậy để cung cấp thịt chúng ta phải tốn một lượng đất đai gấp 10 lần so với việc nếu dùng đất đai đó trồng các loại thực vật cung cấp chất đạm như các loại đậu đỗ, đậu nành vân vân. Người ta tính là nếu như mà ăn chay chỉ cần phân nửa số đất đai. Nếu như ăn chay hoàn toàn không có sữa thì chỉ cần 1/4 diện tích là đủ. Như vậy chúng ta thấy đất đai ngày càng cạn kiệt, người ta phải phá hủy rừng để chăn nuôi. Cần 10 kg thực vật giàu protein mới sản xuất được 1 kg thịt. Như vậy là chúng ta sử dụng rất không hiệu quả về mặt kinh tế. Như vậy là chỉ có 10% chất đạm của thực vật được chuyển sang động vật, còn lại 90% bị lãng phí, tạo nên những chất độc hại cho môi trường. Và cái lượng thực vật mà giàu protein để nuôi bò có thể được nuôi sống 2 tỷ người, tức là bằng dân số cả Ấn Độ và Trung Quốc. Trong khi thế giới thì nạn đói vẫn đang hoành hành. Chúng ta nhìn thấy những cái cảnh như vậy không ạ? Cho nên là cái việc mà chúng ta chuyển sang ăn nguồn thực vật cũng là bày tỏ cái tình yêu thương đối với nhân loại, đối với những người còn đang thiếu thức ăn ở trên thế giới. 90% động vật ở Anh được nuôi bằng chất đạm đến từ những nước nghèo, những nơi mà trẻ con chết vì đói, nhưng mà vẫn phải cung cấp lương thực cho động vật. 60 triệu người chết vì đói và thiếu nước mỗi năm, thế giới mà chúng ta đang sống. Và mỗi một ngày có 40.000 trẻ em chết vì đói và thiếu nước. Trên 800 triệu người vẫn đi ngủ với bụng đói. Cái số liệu mới đây nhất nó lên đến 1 tỷ người. Với cái nạn thay đổi khí hậu, năng suất giảm xuống, giá lương thực tăng, số người đói trên thế giới lại gia tăng. Và công bố của Liên Hiệp Quốc, cái lượng thóc lúa mà cần để kết thúc nạn đói mà dẫn đến chết người là 40 triệu tấn, trong khi cái lượng lương thực chúng ta nuôi cho động vật là 540 triệu tấn. Chỉ một số lẻ nhỏ của cái lượng nuôi động vật có thể cứu được những người đang bị đói, có thể dẫn đến chết. Rừng nhiệt đới thì vẫn bị chặt phá để thả động vật làm nguyên liệu cho hamburger. Và mỗi một năm rừng giảm 11 triệu. Người ta thấy diện tích rừng cần tốt cho sự sống là 33% diện tích bề mặt,
Hiện tại chỉ còn dưới 19%, mà nếu dưới 13% thì sự sống không thể tồn tại. Đó là cái câu của Einstein, không gì tốt cho sức khỏe con người cũng như cho sự tồn vong của trái đất bằng việc chuyển sang chế độ ăn chay. Người ta phải phá rừng để chăn nuôi. 1.000 giống loài rừng nhiệt đới bị tuyệt chủng mỗi năm vì có người phá hủy nó làm chỗ chăn thả gia súc. Ở đây một cái vị giáo sư ở trường đại học Cornell tính một miếng hamburger. Bây giờ chúng ta cũng thấy là có nhiều hãng nước ngoài đang bán thức ăn nhanh hamburger 125 gram thôi, nhưng mà nó sử dụng một cái nguồn tài nguyên cực kỳ lớn của trái đất, đó là 378 lít nước mới tạo ra một miếng hamburger, và phải phá hủy 167,7 mét vuông rừng, mất tới 567,5 gram đất bề mặt, 544,8 gram ngũ cốc, tức là các loại hạt đó, đậu đỗ, gạo và một tấc dầu hỏa. Và đồng thời nó lại tạo nên chất thải tương đương một xe chạy 6 dặm. Như vậy nó tiêu tốn rất nhiều nguồn tài nguyên quý giá của trái đất này. Đó là nước, đó là đất đai, phải không ạ? Đó là lương thực thực phẩm. Và đồng thời nó lại tạo nên cái hiểm họa cho sự hủy diệt. Ô nhiễm môi trường, sa mạc hóa lan rộng mỗi năm bằng cả nước Anh và Scotland, do chăn thả gia súc là chính, và sa mạc ngày càng tăng, mỗi một năm là 1,5 triệu hecta. Và nước dùng cho chăn nuôi tốn rất nhiều so với việc trồng trọt. Đây là cái nghiên cứu của Đại học California, 1 ký thịt tốn gấp 210 lần nước so với nếu chúng ta dùng các thức ăn từ thực vật. Tại vì phải trồng trọt, rồi phải cho gia súc uống, phải tắm rửa cho gia súc, vệ sinh chuồng trại, tốn rất nhiều nước. Trong khi hiện tại ở Úc, ở châu Phi đang bị thiếu nước trầm trọng. Ở châu Phi nhiều khi người ta phải hứng nước tiểu của bò để sử dụng cho người tắm rửa, trong khi phải cung cấp nước sạch cho bò uống. Và kỹ nghệ chăn nuôi thì sử dụng tới 70% lượng nước sạch. Ở đây một cái trại gà thôi là lượng nước mỗi ngày xài tới 100 triệu gallon. Một gallon là gần 4 lít nước các bạn, tức là đủ nước cho 25.000 người. Và gia súc tạo nên hiệu ứng nhà kính do những cái hơi nó thoát ra trong đường ruột, trong đường tiêu hóa của nó. Đó. Gây nên biến đổi khí hậu. Lát nữa chúng ta sẽ thấy là giáo sư Thọ sẽ trình bày rõ hơn. Về mặt sức khỏe thì Hiệp hội Tiết chế Hoa Kỳ cũng như là Hiệp hội Y tế Anh Quốc đã công bố ăn chay đáp ứng tất cả nhu cầu về dinh dưỡng cho trẻ nhỏ và người lớn, không có loại trừ. Và người ăn chay không còn bị thiếu máu hơn là ăn thịt. Đây là hai tổ chức rất nghiêm túc về mặt khoa học đã công bố. Không những là đủ các chất dinh dưỡng, ăn chay còn giảm một loạt các bệnh tật như là béo phì, bệnh mạch vành, huyết áp cao, các rối loạn ruột, ung thư, sỏi mật đều thấp. Đó là tuyên bố của Hiệp hội Y khoa Anh Quốc. Và Hiệp hội Tiết chế Hoa Kỳ giải thích ăn chay bảo vệ chúng ta khỏi bệnh tật vì lượng chất béo bão hòa thấp, cholesterol và chất đạm động vật thấp hay là không có. Và trong thực vật có rất nhiều vitamin chống oxy hóa như là A, C, E và những dưỡng chất từ thực vật mà động vật không có, ví dụ như những chất xơ, các chất màu thảo mộc, nó có tác dụng bảo vệ chúng ta. 95% các ngộ độc thực phẩm vẫn là do ăn thịt và các sản phẩm có nguồn gốc từ động vật. Mặc dù thực vật bây giờ cũng bị nhiễm hóa chất, nhưng mà chúng ta biết là phải 10 kg thực vật mới tạo được 1 kg động vật, cho nên độc chất tích lũy trong động vật nhiều hơn. Chưa kể người ta sử dụng rất nhiều hóa chất trong thức ăn gia súc để cho nó tăng trọng nhanh, rồi sử dụng các loại kháng sinh cho nó đỡ bệnh tật, bởi vì người ta nuôi rất là dày đặc đó, nhá. Trên dùng rất nhiều các hormone, các chất kích thích, rồi phải dùng rất nhiều những cái hóa chất để tẩy rửa, để vệ sinh. Cho nên là các thức ăn động vật nó bị nhiễm độc rất nặng so với thức ăn thực vật. Bệnh tim như chúng ta biết, mỗi một năm hiện tại trên thế giới chết 17,6 triệu người vì tim mạch. Và mỗi một năm thế giới này phải chi 1.000 tỷ đô la nha, cho cái bệnh tật này. Nhưng mà năm sau nhiều hơn năm trước nha. Dự kiến đến năm 2015 số người chết vì bệnh tim là 20 triệu người. Trong khi người ăn chay có tỷ lệ chết vì bệnh tim giảm 3/4 nha, tức là 75% so với người ăn thịt. Một cái giải pháp đơn giản không tốn kém.
giải phóng rất nhiều các nguồn lực thiên nhiên cho môi trường, cho rừng, cho sự sống, nhưng mà lại cải thiện rất là mạnh mẽ cái tỷ lệ bệnh tật. Ung thư kẻ giết người thứ hai thì những người ăn chay cũng giảm được nguy cơ ung thư là 25 đến 50%, tức là phân nửa. Huyết áp ở những người tăng huyết áp ở những người ăn chay cũng giảm gần phân nửa, 1/3 đến 1/2. Những người phụ nữ mà ăn thịt hàng ngày thì ung thư vú tăng lên 3,8 lần, tức là gần 4 lần so với những người mà ăn ít hơn 1 lần thịt, tức là ăn hàng ngày đó, thì nguy cơ ung thư vú tăng gần gấp 4 lần so với những người ăn ít hơn 1 lần trong 1 tuần. Sở dĩ mà ăn chay bảo vệ chúng ta, bởi chúng ta phải biết rằng cơ thể chúng ta nó phù hợp cái loại nào, phải không ạ? Về mặt khoa học, đây sự khác biệt giữa cái loài ăn thịt và loài ăn thực vật. Những cái loài ăn thịt thì các bạn nhìn thấy ở trên này, phải không ạ? Cá sấu thì răng cửa nó rất là nhỏ, răng nanh thì dài, nhọn. Đây các bạn thấy con cọp cũng vậy, răng cửa sao ạ? Răng cửa rất nhỏ, phải không ạ? Răng nanh thì dài, nhọn để nó xé, nó rít. Trong khi cái loài ăn thực vật thì răng cửa các bạn thấy sao? Răng cửa rất là lớn và nó có răng hàm để nó nghiền thực vật. Vậy mình là thuộc cái loài nào? Đây răng của chúng ta hả? Giống loài ăn thực vật, phải không ạ? Đây nhìn đây các bạn thấy rõ hơn. Để chúng ta biết là ta phù hợp với cái loại thức ăn nào là phù hợp với mình, phải không ạ? Cơ thể chúng ta được cấu tạo phù hợp với cái loại thức ăn nào. Những cái loài ăn thịt, cái hàm của nó cử động lên xuống, nó chỉ có xé thịt để nó nuốt thôi. Còn những cái loài mà ăn thực vật là hàm cử động giống như để nghiền, phải không ạ? Chúng ta có răng hàm để nghiền không ạ? Có, phải không ạ? Đó, chúng ta không phải nhai lên nhai xuống vậy, phải không ạ? Mà chúng ta nghiền thức ăn. Đó là những cái loài ăn thực vật. Nước bọt của những cái loài mà ăn thịt thì nó axit và nó không có cái men để chuyển hóa chất bột. Trong khi nước miếng của chúng ta là có chất kiềm để tiêu hóa chất bột. Dạ dày của những cái loài ăn thịt thì nó tròn, nó đơn giản và cái lượng axit của nó rất mạnh, gấp 10 lần ở người. Cho nên là nó nuốt chửng thịt, nó không cần nghiền đâu. Và dạ dày nó có nhiệm vụ tiết axit để tiêu hóa. Trong khi dạ dày của những loài ăn thực vật là cấu trúc phức tạp, phù hợp với tiêu hóa thức ăn thực vật. Và cái dịch dạ dày của chúng ta thấp hơn nhiều so với dịch dạ dày của những cái loài ăn thịt. Cho nên chúng ta ăn thịt nhiều chúng ta cảm thấy sao ạ? Nặng hay nhẹ? Nặng, phải không ạ? Tại vì cái dạ dày chúng ta nó phù hợp với ăn thực vật. Ruột của những cái loài ăn thịt, ruột già nó rất là ngắn, như các bạn thấy ở bên trên, ruột già ngắn và nó trơn mịn để nó thải các chất độc, bởi vì thịt tạo nên rất nhiều chất độc cần phải thải ra nhanh, nếu không nó hấp thu trở lại đầu độc chúng ta. Ruột non chỉ gấp 3 lần chiều dài thân. Ví dụ như một con mèo mà 3 tấc thì ruột non nó cỡ bao nhiêu các bạn? 9 tấc ha. Rồi. Đó, nhưng mà người thì khác. Người ruột già các em thấy cái vòng quanh lớn đó nha, ruột già dài, nhiều chỗ thắt, thức ăn vẫn tiếp tục tiêu hóa bởi vì chất xơ hấp thụ ở đây. Chất xơ giúp giảm bệnh tim mạch, ung thư, tiểu đường, béo phì nha. Và ruột non thì dài gấp 12 lần chiều dài thân. Ví dụ em cao thước 6 thì ruột non mình cỡ bao nhiêu? 20 thước lận ha, để nó tiêu hóa thực vật. Nhưng mà nếu chúng ta ăn thịt nó ở rất lâu trong đường ruột, nó hấp thu những chất độc trở lại nhé, nó lại gây hại cho chúng ta. Gan của những cái loài ăn thịt chức năng rất là mạnh, nó thải axit uric, bởi vì ăn thịt tạo ra nhiều axit uric gấp 10-15 lần ở con người. Và tích lũy nhiều axit uric thì nó tạo nên một cái bệnh khớp gọi là bệnh thống phong hay là bệnh gút, hiện tại cũng gia tăng rất là mạnh, nhất là những người ăn nhậu nhiều. Là bệnh gút bây giờ rất nhiều và nó dẫn đến suy tim, suy thận. Những loại ăn thực vật chúng ta, năng lực của gan chỉ có khả năng thải axit uric của chính cơ thể. Các tế bào trong cơ thể chúng ta nó cũng sinh tử ở bên trong chúng ta và nó tạo nên axit uric. Như vậy ta chỉ có khả năng xử lý những cái chất mà của chính mình thôi. Còn nếu mình ăn thịt là quá nặng đối với gan của ta. Tay của những cái loài ăn thịt nó có vuốt để xé giết, phải không ạ? Massage nữa, rất là mạnh. Tay con mèo mạnh không ạ? Nó nhỏ nhưng mà tay nó rất là mạnh, phải không ạ? Đó là những cái loài thú ăn thịt nha, để nó chụp, nó bắt. Nhưng mà tay của người thì sao ạ? Nó phù hợp để hái lượm. Da của những cái loài ăn thịt nó không tiết mồ hôi qua da như chúng ta, mà nó thải nước thừa qua bàng quang
và kiểm soát nhiệt độ cơ thể qua nó thở nhanh. Mùa hè các em thấy con chó nó làm gì ạ? Lè lưỡi ra, phải không ạ? Thải nước qua lưỡi nó, chứ nó không thải nước qua da, vì nó là những loài thú nó đi săn ban đêm. Nếu mà những con khác ngửi thấy mùi nó nhé, nó phù hợp với để đi săn. Trong khi con người thì thải mồ hôi qua da, như chúng ta biết, phải không ạ? Trời nóng bay mồ hôi, kiểm soát nhiệt độ cũng như nước thừa qua da. Tóm lại là cấu trúc bên trong bên ngoài con người cho thấy rằng con người phù hợp, cơ thể của chúng ta phù hợp với thức ăn là trái, hạt, rau quả, là nó phù hợp nhất với cơ thể. Đó là lý do vì sao chúng ta ăn chay chúng ta cảm thấy nhẹ nhàng, khỏe mạnh hơn. Đây là Bernard Shaw, là một nhà văn được giải Nobel của thế kỷ vừa qua. Ông cũng là một người ăn chay trường. Lại có nhiều người hỏi chứ ăn chay có nhiều cái lợi, có gì hại không? Thì ông trả lời là tuổi thọ trung bình của người ăn thịt là 63 thế kỷ vừa rồi. Tôi đã bên rìa 85 và vẫn hăng say làm việc. Tôi bị ám ảnh bởi nỗi kinh sợ phải sống mãi. Đây là điều bất lợi duy nhất của ăn chay. Ông này ông rất là hóm hình, không ạ? Ăn chay giúp chúng ta bảo vệ đạo đức nữa. Hồi nãy chúng ta thấy là chúng ta bày tỏ tình thương đối với những người còn thiếu thực phẩm trên thế giới. Và tình thương của chúng ta còn đối với những con vật rất là dễ thương, các em thấy ở bên trên. Chúng vô tội, phải không ạ? Hiền lành, không có khả năng chống lại ta, không có khả năng làm hại ta. Và chúng cũng có cảm xúc, có tình yêu thương, có không bạn? Có tình cảm không? Có, phải không ạ? Nên nếu nhà các em chăn nuôi, chúng có phải là thức ăn của mình không? Và Leonardo da Vinci là họa sĩ nổi tiếng, phải không ạ? Vừa là nhà khoa học nữa. Ông nói là từ bé tôi đã từ bỏ thói quen ăn thịt từ nhỏ nha. Và sẽ đến một thời điểm những người như tôi sẽ nhìn những người giết động vật giống như là kẻ sát nhân nhá. Lâu nay chúng ta mới nghĩ đến sát nhân là tội lỗi, phải không ạ? Nhưng mà những sinh vật vô tội, hiền lành, không làm hại gì chúng ta và bất lực. Nào em nhìn đấy, ở các trang trại người ta tách bê con khỏi mẹ ngay sau sanh. Và bê đực là thường bị giết, tại chỉ có bê cái ta nuôi lấy sữa thôi. Và nhiều khi người ta giết trước mặt mẹ của chúng, họ không để ý thì đến tình cảm, cảm xúc. Con bò mẹ nó có yêu thương con bê không bà? Nếu mà các em thấy nó suốt ngày nó liếm con bê con. Và mẹ và con thì khóc than nhiều ngày sau khi bị chia cắt. Đa số này bê, cừu, heo bị cắt cổ mà nó vẫn biết, nó hoàn toàn tỉnh táo, nó biết đó. Và điều này gây nên nỗi sợ khủng khiếp và những nỗi đau kinh hoàng. Và nó tỏa ra bầu không khí tạo nên bất an. Và khi chúng ta sợ hãi, chúng ta cũng tạo nên những độc chất bên trong mình, đúng không ạ? Như vậy những con thú khi nó sợ hãi, nó có tạo độc chất bên trong đó không? Đầy độc chất, phải không ạ? Cho nên tại sao thức ăn động vật chứa rất nhiều các độc chất nhé. Ngoài những loại hóa chất thì tự nó tạo ra trong quá trình giết mổ. Những con thú rất là dễ thương, phải không ạ? Nó là bạn hay nó là thức ăn? Và cuối cùng ăn chay và tâm linh. Tâm linh nghĩa là ta là ai, bản chất của ta là gì, ta có mặt ở đây để làm cái gì, và rồi ta đi về đâu. Và đây cũng là câu của Bernard Shaw. Trong khi chính chúng ta là những nghĩa trang di động của những xác động vật, thì làm sao chúng ta có thể mong đợi một tình trạng lý tưởng trên trái đất này? Mình mong muốn được bình an không? Có, phải không ạ? Mình muốn bình an, mình phải trao bình an. Mình muốn được hạnh phúc không? Thì mình cũng phải trao điều đó, phải không ạ? Mình muốn được yêu thương, nếu mà chúng ta trao cái gì chúng ta nhận lại cái đó. Mình gọi là quy luật nhân quả, nhưng mà trong khoa học đó là định luật của Newton thôi, các em học biết rồi. Định luật vạn vật hấp dẫn, phải không? Mình tác động một lực sẽ có một lực ngược trở lại, y chang như vậy, phải không? Như vậy là chúng ta trao sự khủng khiếp, sự hoảng sợ, sự tàn nhẫn, thì chúng ta cũng lãnh lại, trở lại. Tại sao thế giới bây giờ trở nên như vậy, phải không? Nên đấy là câu của Bernard Shaw. Nếu chúng ta là những nghĩa trang di động của xác động vật, làm sao ta có thể mong đợi một tình trạng lý tưởng trên trái đất này như mình mong muốn? Và đây là Leon Tolstoy, là nhà đại văn hào của Nga. Sự sắc sanh đã làm cho những người vốn có một tâm hồn cao thượng, có lòng vị tha đối với mọi người như đối với bản thân mình, đã trở thành những kẻ hung bạo. Bản chất của ta là cao thượng, phải không ạ? Bản chất của ta là tuyệt vời, đầy Phật tính ở bên trong. Nhưng mình lại cư xử ngược lại. Đó là ý nghĩa của tâm linh.
Và đây là những người nổi tiếng ăn chay trên thế giới. Rất nhiều những nhà khoa học như là Einstein, như là Newton, danh nhân lừng danh là Henry Ford ăn chay, phải không ạ? Rồi các vận động viên, những nhà soạn nhạc, những người mà am hiểu nha, về những quy luật của vũ trụ này, người ta ăn chay vì mục đích bảo vệ sức khỏe của mình. Để bày tỏ cái tình thương đó là phẩm chất thật của chúng ta, để bảo vệ môi trường, bảo vệ những giá trị đạo đức mà chúng ta trân trọng. Tôi xin dừng ở đây, hết sức cảm ơn sự chú ý lắng nghe các bạn.